篮球。我哥哥不会打篮球。Anh có thể chơi đá máy. She said her brother can't play basketball. 我可以踢足球和羽毛球。You can play soccer. Soccer? Yes. Yes, yes. Okay. So lonely. Football. Bạn có thể. I can play soccer. Thank you. Tôi muốn. Thank you so much. Ngày mai bạn có thể. I can play tag. Bóng rồi. Blue. I tag queen. Play tag queen. 你明天能和兰一起去打篮球吗 ？Tomorrow. Yes. Blue. Tomorrow basketball. Yes. Okay. 我们先安排。Okay. 就先等我们找妹妹。No. 我想看他打篮球。Who? Blue. Yes. Yes, Alice and Twilin also like blue. Yes, blue. 小林姐，她是想要看我今天打篮球。Blue, very good, handsome. Blue, handsome. Blue, very. Yes, blue, very handsome.I like blue. Yes, blue handsome. Blue. Yes, I know. Blue. I like blue. I like blue. I dislike Chris. Yes, don't unlike Chris. That is your brother. No. That is I don't care. I don't care. I like blue. Don't care. You don't care. Yes, blue. Yes, blue. Blue. Blue, good. Very handsome. Okay, tomorrow I will play with blue. Okay. Tôi muốn nhìn thấy anh ấy vào ngày mai. 我明天想见他。Tuần này hãy nghỉ mưa tốt và ngày mai dự mưa cùng chơi bóng rổ nhé. Ok, thank you. Blue. Ok. Blue. I will record the ok. Blue. OK, 星星，你用 blue 吗？还giới thiệu anh ấy cho tôi. Put you. 请把他介绍给我。OK. No problem. Yeah. Anh ấy sẽ kết hôn với Việt Nam. Yes. anh ấy sẽ. Blue Anchai. Blue Anchai. Please introduce him to me.
小玲姐，你是称职的翻译小玲。con bác kết hôn. Alice want to green. Tôi... Okay, we'll introduce her to you. Này thì trêu này. 他会娶一个越南女人，你嫁给我。 好怕你要播音配什么？小林姐，我那个现在第一结局啊，我考虑，我考虑一下，再跟你商量。我们晚上开个会，小林姐。và là anh ấy sẽ kết hôn với một người phụ nữ Việt Nam. Còn bạn sẽ kết hôn với tôi. Hello, Wishing. Yes, Liz. Mai mình sẽ mời anh ấy livestream, mong là sẽ thành công. Hôm nay mọi người nghỉ ngơi thật tốt nhé. Yes. Okay, thank you. Thank you so much. Thank you so much. 他会娶一个越南女人，你嫁给我。Can you change income? Ah, consult me. I will go to Finland, find a Duan An. No. Quan An, Chris. Chúc Quan An. Chúc ngủ ngon. Chúc Quan An. Chúc em ngủ ngon. Chúc Quan An. No, chúc em ngủ ngon. Chúc An Quan An. Đúng rồi. Tuyệt vời, tuyệt vời, tuyệt vời. Very good, very good. Quan An. Thank you, Glenn. Quan An, xoay cưa. Okay, thank you. Blue. Goodbye. Blue. Most welcome, Ling, and thank you. Thank you, Ling. Okay, see you tomorrow. Okay. Okay, thank you, Chris. Bye bye.